Chào 500 anh em, tới giờ lướt game rồi anh em ơi. Top game mobile mới hay nhất tháng 11, siêu phẩm mới ra lò nóng hôi hổi bữa thổi vừa chơi đây. Đấy là người ta sẽ PR như thế, chứ sắp game tôi thì nói đơn giản là top game hay nhất tháng nhé. Phải cày ngay những tựa game này để còn đi kịp xu hướng chứ nhỉ. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì anh em cảm nhận nha. Và đừng quên like video, subscribe nữa nha. Đăng ký đi vì nó miễn phí mà. Giờ thì vào việc thôi nào. Đầu tiên là một siêu phẩm nhập vai hành động dành cho những anh em game thủ thích tâm hồn to lớn. Một tựa game với công nghệ tương lai cực chất lượng. Trong game, anh em sẽ ở vai nữ chiến binh Mia với tâm hồn to tròn cùng những bộ cánh mát mẻ nhưng không kém phần mạnh mẽ và uy lực. Chà, được có ló đấy chứ. Nhiệm vụ của anh em là tham gia vào hành trình phiêu lưu đến tương lai với những trận chiến hoành tráng, ly kỳ chống lại nhiều kẻ thù khác nhau. Đồ họa của game được thiết kế công phu cùng hiệu ứng chiến đấu đỉnh cao, đảm bảo mang lại cho anh em những trải nghiệm chưa từng có ở bất cứ tựa game RPG nào khác. Game có nhịp độ khá nhanh và lối chơi thiên về chặt chém. Nếu là một fan của thể loại RPG thì chắc chắn anh em không thể bỏ qua cái tên Mia. Tiếp theo là cái tên Beat Gun Online Shooting Game. Tựa game FPS được đánh giá là sự kết hợp giữa CSGO và Minecraft theo phong cách độc lạ bình dương. Game có đồ họa đơn giản từ nhiều khối vuông sắc màu được thiết kế chỉn chu, đảm bảo khác bọt hoàn toàn với những game FPS anh em đã từng chơi. Ngoài ra, cảnh quan ở trong game phải nói là vô cùng độc đáo. Nếu như anh em đã từng chơi qua Minecraft, hẳn sẽ thấy khá là quen thuộc với môi trường game này. Về lối chơi, Beat Gun Online Shooting với những pha hành động nhịp độ nhanh sẽ đưa anh em đắm mình với những cảm giác hồi hộp kịch tính trong từng trận chiến. Ngoài chơi solo thì cũng có chế độ chơi theo team cho anh em lựa chọn. Một điểm cộng nữa là game thường xuyên cập nhật bản đồ, chế độ và các tính năng mới. Hãy để ý tới những sự kiện ly kỳ, nhiệm vụ có giới hạn thời gian và phần thưởng độc quyền trong Beat Gun nha. Nếu là một fan của FPS với đồ họa độc lạ thì anh em nên chơi thử Beat Gun nha. Thêm một thông tin là game hiện chỉ có trên Android thôi nhé. Anh em thân mến, sẽ ra sao nếu có một tựa game đua xe được pha trộn yếu tố thế giới mở? Hãy cùng sub game trải nghiệm ngay Turbo Tornado Open World Race. Đầu tiên phải nói rằng phần đồ họa của game được đầu tư chỉn chu đến từng chi tiết nhỏ nhất. Chưa nói đến khung cảnh thế giới rộng lớn ở trong game, nhà phát triển game đã rất chú trọng vào từng chiếc xe đua không khác gì những phiên bản bên ngoài đời thực. Game có cả chế độ online và offline cho anh em tha hồ trải nghiệm. Nhìn chung, Turbo Tornado Open World Race là một tựa game đua xe vô cùng hấp dẫn bởi lối chơi kịch tính kết hợp với yếu tố thế giới mở. Nếu anh em đang tìm một tựa game đua xe giải trí thì đây chắc chắn là cái tên anh em nên thử. À, game mới chỉ có ở trên CH Play thôi nha. Anh em iOS có thể tham khảo thêm các tựa game tiếp theo. Chào mừng anh em tham gia vào một cuộc phiêu lưu kỳ thú vô cùng mới lạ với anh chàng bọt biển SpongeBob và những người bạn ở trong tựa game SpongeBob Adventure in a Dream. Trong game, anh em sẽ đồng hành cùng với SpongeBob và những người bạn cả người cũ lẫn người mới để xây dựng và khôi phục lại trật tự cho thành phố giả tưởng dưới nước Bikini Bottom và Beyond. Đồ họa trong SpongeBob Adventure in a Dream chấm luôn 10 điểm không có nhưng bởi trò chơi sử dụng hình ảnh đúng với nguyên tắc. Các nhân vật được tạo hình 3D đẹp mắt, trong khi thế giới xung quanh bao gồm nhà cửa, vật dụng, hệ sinh thái đều được xây dựng chi tiết và bắt mắt. Lối chơi của game khá nhẹ nhàng và không quá phức tạp. Và vì game thuộc thể loại mô phỏng xây dựng nên nhiệm vụ chính của anh em là xây dựng công trình. Ngoài ra còn có những nhiệm vụ khác như trồng trọt, thu hoạch mùa màng, tạo ra các sản phẩm nông trại, mở khóa và tương tác với những con vật thú vị. Nếu đang tìm một tựa game giải trí đúng nghĩa thì SpongeBob Adventure in a Dream sẽ là một cái tên rất đáng để cân nhắc. Tiếp theo là cái tên Death Star The Memories Between. Đây là tựa game pha trộn nhiều thể loại như chiến đấu, giải đố với câu chuyện thú vị nhưng cũng đầy cảm xúc. Câu chuyện trong Death Star The Memories Between xoay quanh cô gái tên là Death Star. Death Star đang rơi vào trạng thái mơ hồ giữa thực và ảo, chắc lại chơi đồ rồi. Và đây cũng là nhân vật của anh em. Mọi chuyện bắt đầu khi mỗi đêm Death Star đều mơ những giấc mơ kỳ lạ kéo dài vô tận. Thế giới ở trong mơ dường như có những sợi dây liên kết vô hình với hiện thực của Death Star. Và nhiệm vụ của anh em là giúp đỡ Death Star trên hành trình tìm đường thoát ra khỏi những vùng ký ức hỗn loạn đấy. Vì đây là tựa game điển hình, anh em sẽ đấu theo lượt. Gameplay của Death Star The Memories Between khá đơn giản. Anh em sẽ tương tác với nhân vật khác thông qua trò chơi ném bóng. Việc cần làm là tìm bóng, ném bóng và cần phải ấn nấp mỗi khi tới lượt anh em ném bóng. Đồ họa của game mang phong cách hoạt hình 3D độc đáo với những nét vẽ tay pastel nhẹ nhàng, lãng mạn. Từ kiến trúc của những tòa cao ốc, khu vườn được khắc họa chân thực. Tiếp theo là tựa game nhập vai sinh tồn giữa biển khơi, Griftopia. Game lấy bối cảnh giả tưởng vào năm biển 306, trái đất đã bị nhấn chìm bởi sự dâng cao của biển. Lúc này, Neptune đã triển khai một dự án phóng một nhóm người được gọi chung là Kiwi ra vũ trụ để đến một hành tinh đầy nước. Anh em sẽ vào vai một trong những Kiwi với nhiệm vụ khám phá hành tinh này nhằm đặt nền móng cho nhân loại ở một hành tinh khác ngoài không gian.
Ngay từ những hình ảnh đầu tiên, anh em cũng có thể thấy được khung cảnh rộng lớn của biển khơi và tạo hình nhân vật xịn sò, bắt mắt, được thiết kế bằng công nghệ 3D tân tiến nhất hiện nay. Tựa game mang lối chơi có phần tựa như rap và phải đánh giá là khá đơn giản và lối cuốn cùng những nhiệm vụ sinh tồn quen thuộc. Một điểm thú vị là trong bản đồ PvP sẽ có nhiều con quái vật để tiêu diệt và các người chơi cũng có thể tiêu diệt lẫn nhau để cướp vật phẩm. Sau 3 phút thì sẽ có điểm sơ tán để anh em di chuyển tới. Sơ tán thành công thì các vật phẩm đang có sẽ được giữ lại làm của riêng. Nếu yêu thích dòng game sinh tồn trên đảo thì anh em tham khảo tựa game này nha. Anh em đã từng đi ăn trộm bao giờ chưa? Nói trộm thì nghe có vẻ dark thế nhở? Nhưng nếu là trộm ở trong Zoo Run thì lại vô cùng vui nhộn và thú vị. Trong game, anh em sẽ vai một tên trộm đang tìm kiếm vận may. Đầu tiên, hãy lập nhóm tối đa là 7 thanh niên cùng chí hướng và cùng thực hiện những phi vụ có 102 nha. Còn nếu anh em trong vai ông bà Crosby, anh em sẽ phải bằng mọi giá, kể cả dùng chó để giữ vườn, sử dụng sức mạnh hay những công cụ khác, chỉ cần có thể bảo vệ được hàng hóa không bị trộm là được. Còn nếu vẫn thất bại, hãy tự mình giải quyết vấn đề và tấn công mấy thằng trộm mất não thôi. Tựa game được lấy cảm hứng từ nhà làm phim nổi tiếng Tim Burton. Hình ảnh của Zoo Run kết hợp bầu không khí u ám và vặn vẹo với hình ảnh sống động và đầy màu sắc, tạo ra trải nghiệm chơi game thực sự có 102. Đây là một tựa game vô cùng thú vị, anh em chơi thử nha. Tiếp theo là cái tên Bloodstrike. Tựa game này Subgame đã từng giới thiệu trước đây và sau thời gian dài để anh em chờ đợi thì mới đây Bloodstrike đã chính thức có ngày dự kiến ra mắt vào 24 tháng 3 năm sau. Hiện game mới chỉ có bản đăng ký trước ở trên CH Play và App Store. Bloodstrike là cái tên dành cho những tín đồ của thể loại game bắn súng sinh tồn với các trận chiến có nhịp độ cao. Đây còn là một sự lựa chọn hoàn hảo cho những anh em đang sở hữu những chiếc điện thoại có cấu hình thấp và bị hạn chế về mặt dung lượng. Project Bloodstrike có lối chơi tương tự như những tựa game bắn súng Battle Royale khác như PUBG Mobile, Call of Duty và Free Fire. Tuy lối chơi giống nhau vì đó là nét đặc trưng riêng của game bắn súng Battle Royale, nhưng Project Bloodstrike vẫn có những điểm khác biệt. Ví dụ ở những tựa game khác, anh em có thể lựa chọn thay đổi qua lại giữa FPS và TPS, thì ở tựa game này chỉ có thể đơn thuần là theo FPS, kể cả nó đang nhảy dù. Điều đó tạo nên tính chân thật tuyệt đối cho game. Bloodstrike sử dụng đồ họa 3D chân thật, bối cảnh game được thiết kế sinh động, hiệu ứng kỹ năng nhân vật đẹp mắt đi kèm với hiệu ứng cháy nổ hoành tráng. Tiếp theo là một cái tên quen thuộc, Reverse 1999. Tựa game dành cho những anh em đam mê thể loại nhập vai chiến thuật. Câu chuyện game được đánh giá là rất có chiều sâu với sự kiện Reverse vào năm 1999 tại châu Âu. Bên cạnh việc sở hữu đồ họa 2D được xây dựng theo phong cách anime độc đáo, Reverse 1999 còn giới thiệu đến với anh em vẻ đẹp cổ điển, hoành tráng của châu Âu vào thế kỷ 20. Ngoài ra, mỗi nhân vật xuất hiện ở trong game đều được lồng tiếng riêng biệt. Điều này không chỉ tăng thêm tính trải nghiệm trong game mà còn giúp cho anh em cảm nhận tốt hơn về câu chuyện của game thông qua lời thoại của từng nhân vật. Một điểm khác biệt của Reverse 1999 so với các tựa game cùng thể loại, Reverse 1999 sẽ giới hạn số lượng nhân vật chiến đấu là 3 và có thêm một nhân vật hỗ trợ chỉ ra trận khi một trong 3 nhân vật chiến đấu bị hạ gục. Điều này sẽ hạn chế đáng kể các chiến thuật của anh em. Tiêu biểu nhất là lối chơi lấy số lượng bù chất lượng sẽ không còn. Thành bại tại kỹ năng nên anh em cũng cần cân não thật kỹ đấy. Hiện game đã có mặt ở trên CH Play và App Store. Anh em tải game về để chơi thử nha. Và cái tên cuối cùng, tựa game đem đến những cảm giác hồi hộp, cảm xúc dâng trào khi lái xe trong thế giới mở của Horizon Driving Simulator. Điểm đầu tiên không thể phủ nhận chính là game sở hữu đồ họa vô cùng thu hút với cảnh quan rộng lớn, những con đường trải dài tới chân trời hay những thành phố với xe cộ tấp nập đông đúc và thế giới mở đẹp như tranh vẽ. Tất cả thu hết vào trong tầm mắt của anh em. Chỉ cần ngồi sau vô lăng và thưởng thức nữa thôi. Dàn siêu xe trong game được mô phỏng vô cùng chi tiết và chân thực. Anh em còn có thể tùy chỉnh, sửa đổi các bộ phận ở trên xe, miễn sao nó mang lại được phong cách cá nhân của anh em để có thể cùng anh em chiến hết mọi nẻo đường. Nếu là một fan của những tựa game đua xe thì chắc chắn không thể bỏ qua cái tên Horizon Driving Simulator. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game được đánh giá rất cao ở trong tháng 11 này. Anh em đã chơi qua game nào chưa? Đừng quên comment review cùng Subgame nha. Game hay, ủng hộ Subgame một like, một subscribe để cùng Subgame cập nhật những tựa game hay nhất, mới nhất trong kho game nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'm a big